con tiếng xe nó bay đó các bạn, bay hết trơn luôn ha. Chim sẻ tập trung về đậu trên cái cây khô các bạn. Mình đứng rất là xa mình quay. Nó đang về các bạn, khi nó về là đậu là kín hết cái nhánh cây luôn. Con tiếng xe nó bay đó các bạn, bay hết trơn luôn ha. Bay hết trơn luôn rồi, cây bây giờ là trơ trụi, bắt đầu lại lác đác bay về. Nó mà bay nguyên đỏ đẹp không, xà một đàn về luôn rồi, xe chở ngang đó các bạn. Xà một đàn về một lượt thì nó đẹp các bạn ha.
Thank you.